Giờ đẹp đã đến, Phùng Thành liền bảo con trai dắt U Thiên Tuyết lên bái đường thành thân. Phùng Thiểu Phong đang nóng lòng muốn cầm tay U Thiên Tuyết lên bái đường, thì đột nhiên U Thiên Tuyết co tay lại. Thấy biểu hiện của U Thiên Tuyết, Phùng Thiểu Phong hướng nàng nói, ngươi quên ước định giữa chúng ta rồi sao? Phùng Thành đứng trên nhìn thấy biểu hiện của U Thiên Tuyết như thế liền hướng phía nàng đe dọa. Hắn nói với U Thiên Tuyết nhưng lúc hắn còn chưa nổi giận thì mau thành thân với con trai hắn, bằng không thì hắn sẽ xử lý đám bạn của U Thiên Tuyết. Phùng Thành vừa dứt lời thì U Thiên Tuyết liền đem mũ phượng cùng áo cưới xé rách rồi vứt xuống đất. Rồi nàng hướng phía những khách mời ở đây nói, cái ước định ngươi bảo ở đây là ép ta phải lấy ngươi, nếu không ngươi sẽ giết chết bằng hữu của ta sao? Lời nói U Thiên Tuyết vừa dứt thì khách mời bên dưới xôn xao bàn luận, vì bọn họ cũng không thể ngờ được Phùng gia lại dùng thủ đoạn đê tiện như thế này để cưới vợ cho Phùng Thiểu Phong. Thấy sự việc đang trên đà mất kiểm soát, Phùng Thành bước ra, trong nhất thời, khí tức lục giai sơ kỳ võ tôn bộc phát ra, chứng cho U Thiên Tuyết hộc máu. Sau đó, hắn cho người lên bắt U Thiên Tuyết lại, để đem nàng đi tiếp tục tiến hành hôn lễ. Thấy thế U Thiên Tuyết liền rút một thanh đoạn kiếm ra kề lên cổ mình rồi uy hiếp. Nàng nói, nếu Phùng Thành còn tiến lên, nàng sẽ tự sát ngay, đến lúc đó thì cả người cùng với bí pháp truyền thừa đều không có. Nhưng mà, uy hiếp của nàng không có sức đe dọa đối với con cáo già như Phùng Thành. Sắc mặt Phùng Thành bình thản nói, dù ngươi có tự sát, thì sau khi ngươi chết ta sẽ cho đám đệ tử Phùng gia hưởng thụ thi thể ngươi cũng được. Nghe thấy Phùng Thành nói vậy, U Thiên Tuyết cảm thấy hơi hoang mang, đang lúc nàng do dự, thì Phùng Thành đã đột ngột xuất thủ, phế đi thanh đoạn kiếm trong tay nàng, đồng thời đánh tan chân lực trong cơ thể nàng. Lúc này, U Thiên Tuyết đã không thể cử động được nữa, chỉ còn nước chờ người ta đến bế đi thành thân thôi. Khống chế được U Thiên Tuyết, Phùng Thành liền gọi con trai đến đưa nàng đi bái đường. Phùng Thiểu Phong nghe thế, liền vội vàng kéo nàng lên bái đường. Nhưng lúc này, U Thiên Tuyết thà chết chứ không chịu bái đường cùng hắn. Trước bao nhiêu người, lại lần nữa bị U Thiên Tuyết làm cho mất mặt, khiến cho Phùng Thiểu Phong rất tức giận. Hắn dùng tay vận chuyển chân lực, bức bách để U Thiên Tuyết phải quỳ xuống bái đường. Đúng lúc này, ở bên ngoài có một âm thanh vang lên, nói Phùng Thiểu Phong dừng tay lại. Âm thanh vừa dứt, thì đại môn bên ngoài bị đạp đổ, theo đó là một thanh niên cùng một người mặc áo bào đen tiến vào. Thấy người vào chính là Tần Trần khiến U Thiên Tuyết kinh ngạc thốt lên. Nghe thấy U Thiên Tuyết gọi tên thanh niên đang tiến vào kia là Tần Trần, khiến không ít người ngồi đây nổi lên nhiều tâm tình. Trong đó nổi bật nhất chính là Hoa Thắng, hắn là cha của Hoa Thiên Độ. Khi thấy Tần Trần, Hoa Thắng tức giận đến đập vỡ chiếc bàn bên cạnh. Lúc này hắn rất muốn tiến lên để giết chết Tần Trần, nhưng mà hiện tại đang ở tiệc cưới của Phùng gia, nên hắn cũng không thể tự ý ra tay. Quay lại với Tần Trần, hiện tại đang trong cơn tức giận, hắn hướng hai cha con Phùng Thành nói, Phùng gia các ngươi chán sống rồi à, dám bắt nữ nhân của ta đến đây. Nghe Tần Trần nói vậy, U Thiên Tuyết cảm động rơi nước mắt, đang định hướng phía Tần Trần chạy đến, thì nàng lại bị Phùng Thiểu Phong mạnh mẽ lôi lại. Thấy vậy, Vương Khải Minh đang le ve chạy vào lên tiếng quát. Hắn nói Phùng Thiểu Phong là thằng khốn nạn, dám bắt ép con gái nhà lành về làm vợ. Tiêu Nhã đứng bên cũng thêm ít mắm muối vào vụ họa. Nàng nói, Phùng gia toàn là lũ không biết xấu hổ, ban ngày ban mặt đi cường đoạt thiếu nữ bái đường. Lúc này, Phùng Thành đứng bên trên, nghe những lời sỉ vả Phùng gia, khiến hắn đã trực tiếp phẫn nộ. Nhưng để lấy lý do chính đáng hắn bèn nói, đám người Tần Trần đến phá hỏng hôn lễ, cướp con dâu của hắn. Dựa vào lý do của chuối này, hắn liền ra lệnh cho đám đệ tử tiến lên bắt đám người Tần Trần lại. Về phía khách mời người bên dưới, khi nghe thấy lý do mà Phùng Thành đưa ra, thì ai cũng mỉa mai khinh thường Phùng gia, nhưng do thế lực Phùng gia quá lớn nên không có ai nói ra mà thôi. Đúng lúc này, Phùng Thiểu Phong tiến lên nói với phụ thân hắn, là để cho hắn trực tiếp giải quyết Tần Trần. Đứng ở ngoài nghe thấy thế, Hoa Thắng liền nhảy ra trước người Phùng Thiểu Phong, hắn lấy lý do vì Tần Trần đã giết con hắn, nên lần này hắn muốn thay Phùng Thiểu Phong giải quyết Tần Trần. Hoa Thắng đang định xuất thủ, thì đột nhiên Phùng Thành nhảy ra ngăn hắn lại. Phùng Thành nói với Hoa Thắng, đây là việc của Phùng gia, hôm nay Tần Trần đến không chỉ sỉ nhục Phùng gia, mà còn muốn cướp dâu, nên việc này phải để con trai hắn giải quyết. Rồi Phùng Thành hướng phía con hắn nói, chỉ giáo huấn Tần Trần một phen thôi, tốt nhất là không nên giết hắn. Phùng Thành vừa dứt lời, tất cả mọi người đều hiểu, Phùng Thành không giết Tần Trần cũng là ngấp nghé truyền thừa trên người Tần Trần mà thôi, chứ nếu đổi lại là người khác, với hành động tại Phùng gia như hôm nay, thì chết là không thể nghi ngờ. Nghe phụ thân phân phó xong, Phùng Thiểu Phong liền tiến tới chỗ Tần Trần, trong tay hắn đã xuất hiện một thanh trường kiếm màu bạc. Không nói nhiều lời, Phùng Thiểu Phong liền thi triển ra bí kỹ của Phùng gia là Ngân Vũ kiếm pháp. Lập tức đầy trời kiếm ảnh xuất hiện, hướng phía Tần Trần công kích tới. Đối mặt với đầy trời kiếm ảnh, Tần Trần vẫn đứng yên bất động. Đúng lúc kiếm ảnh sắp đến người, thì bỗng nhiên kiếm sắc rỉ xuất hiện trong tay Tần Trần. Một kiếm chém ra, khiến đầy trời kiếm ảnh của Phùng Thiểu Phong bị phá tan hoàn toàn. Đồng thời cùng lúc kiếm ảnh bị phá,
thì cánh tay cầm kiếm của Phùng Thiểu Phong cũng bị một kiếm kia của Tần Trần chém đứt. Ngay sau đó là một tiếng kêu thảm của Phùng Thiểu Phong vang lên. Đứng ở ngoài quan sát, thấy con trai bị chặt đứt tay, Phùng Thành rất tức giận, định xông lên giết chết Tần Trần. Nhưng mà Tần Trần lại nhanh hơn hắn một bước, thân hình lóe lên đã xuất hiện trước người Phùng Thiểu Phong, thần bí kiếm sắc rỉ đã được đặt rất ngay ngắn trên cổ Phùng Thiểu Phong. Rồi Tần Trần hướng Phùng Thành nói, ngươi để cho U Thiên Tuyết tới chỗ ta, nếu không ta một kiếm giết chết con ngươi. Thấy Tần Trần đem Phùng Thiểu Phong ra uy hiếp mình, làm cho Phùng Thành tức giận đến phát điên. Lúc này, Phùng Thành rất hối hận, tại sao hắn lại để cho Phùng Thiểu Phong đối phó với một tên gian xảo như Tần Trần, nếu biết thế này, hắn sẽ để tất cả mọi người cùng lên. Sau khi lấy lại được chút bình tĩnh, Phùng Thành liền bắt U Thiên Tuyết để uy hiếp ngược lại Tần Trần. Thấy Phùng Thành lấy U Thiên Tuyết ra uy hiếp ngược lại mình, Tần Trần cười lạnh nói, Lưu Tiên Tông không nói với ngươi, là Tần Trần ta không sợ nhất là uy hiếp sao? Lời nói vừa dứt, Tần Trần cứ nhẹ một phát ở cổ Phùng Thiểu Phong, làm cho một ít máu tươi theo đó chảy ra. Thấy cổ mình có cảm giác lạnh lạnh, Phùng Thiểu Phong bị dọa tới tè ra quần, rồi hắn lại hướng phía phụ thân hắn gào môn cầu cứu. Ở phía đối diện, thấy hành động của Tần Trần, Phùng Thành cũng bị dọa cho sắc mặt đại biến, rồi hắn nói tiếp, Tần Trần, ngươi cho rằng ta không dám giết nàng sao? Thấy Phùng Thành vẫn tiếp tục uy hiếp, Tần Trần không nói nhiều, lập tức đẩy Phùng Thiểu Phong lên trước, rồi một kiếm hướng phía sau lưng Phùng Thiểu Phong đâm tới. Một kiếm này đâm cũng rất đẹp, mặc dù nhìn rất nghiêm trọng, nhưng lại không ảnh hưởng gì đến tính mạng của Phùng Thiểu Phong. Bị một kiếm này đâm phải, khiến Phùng Thiểu Phong bị dọa cho ngây người, hắn lập tức quỳ lại van xin Tần Trần, đồng thời cũng hướng phía phụ thân hắn kêu gào cầu cứu. Nhìn thấy Phùng Thành không có phản ứng gì, Tần Trần liền nói, ta không quan tâm ngươi có giết U Thiên Tuyết hay không, bây giờ ta đếm đến 3, nếu ngươi không thả người, ta sẽ giết chết Phùng Thiểu Phong. Dứt lời Tần Trần bắt đầu đếm. Khi Tần Trần sắp đếm tới 3, thì Phùng Thành lập tức hô lên, dừng lại, ta đáp ứng. Thấy Tần Trần đã không còn ý định động thủ, Phùng Thành lại nói tiếp, hiện tại, ta sẽ thả U Thiên Tuyết, nhưng nếu ngươi dám đả thương con ta, thì ta sẽ khiến ngươi cùng đám người Năm Quốc này chung theo cùng con ta.